Bài 7. Sản xuất kinh doanh và các mô hình sản xuất kinh doanh. Trong bài này, chúng ta sẽ đi nghiên cứu hai nội dung. Một là vai trò của sản xuất kinh doanh. Hai là một số mô hình sản xuất kinh doanh. Chúng ta thường bắt gặp rất nhiều các hoạt động kinh doanh trong thực tiễn, ví dụ như hoạt động chăn nuôi, trồng trọt, hoạt động sản xuất kinh doanh trong nhà máy, hoạt động mua bán, trao đổi, hoạt động dịch vụ, phục vụ khách hàng, và tất cả những hoạt động kinh doanh này đều đem lại thu nhập cho người lao động. Vậy kinh doanh là gì? Kinh doanh là việc thực hiện một vài hay cả công đoạn đầu tư từ sản xuất đến tiêu thụ hay cung ứng cho thị trường nhằm để sinh lợi. Đơn giản là thực hiện công việc mà pháp luật cho phép nhằm sinh lợi. Nhìn vào sơ đồ chúng ta có thể thấy kinh doanh là hoạt động con người đầu tư vốn vào các hoạt động kinh doanh, sản xuất, thương mại, dịch vụ nhằm mục đích để thu được lợi nhuận. Trong hoạt động kinh doanh thì có hoạt động sản xuất kinh doanh, hoạt động thương mại và hoạt động dịch vụ. Vậy thì sản xuất kinh doanh là gì? Và vai trò của sản xuất kinh doanh như thế nào? Nói đến sản xuất là chúng ta sẽ nghĩ ngay đến việc là tạo ra sản phẩm. Cho nên sản xuất kinh doanh là hoạt động sản xuất ra sản phẩm hàng hóa, dịch vụ để đáp ứng nhu cầu của thị trường nhằm mục đích thu được lợi nhuận. Ví dụ như các doanh nghiệp sản xuất như Toyota, Honda, Hyundai, Thành Công, VinFast v.v. Họ đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng, họ đã sản xuất lắp ráp ra đời các dòng xe ưa chuộng trên thị trường hiện nay. Vậy thì sản xuất kinh doanh có vai trò như thế nào trong đời sống xã hội? Sản xuất kinh doanh có vai trò thứ nhất là hoạt động kinh tế cơ bản của con người, làm ra sản phẩm hàng hóa và dịch vụ, đáp ứng đầy đủ kịp thời nhu cầu của xã hội. Vai trò thứ hai là tạo việc làm, thu nhập cho người lao động, gia đình, xã hội và các chủ thể kinh doanh. Từ đó đem lại cuộc sống ấm no cho mọi người trong xã hội và đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước. Chúng ta tìm hiểu sang nội dung thứ hai là một số mô hình sản xuất kinh doanh. Phần A là mô hình hộ sản xuất kinh doanh. Kinh doanh hộ gia đình là một loại hình kinh doanh nhỏ thuộc sở hữu tư nhân. Cá nhân là chủ và tự chịu trách nhiệm về mọi hoạt động kinh doanh. Đặc điểm của kinh doanh hộ gia đình là chỉ được đăng ký kinh doanh tại một địa điểm nhất định và với quy mô nhỏ dưới 10 lao động, tự chịu trách nhiệm bằng toàn bộ tài sản của mình. Công nghệ kinh doanh thì đơn giản và lao động thường là thân nhân trong gia đình. B là mô hình hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã sản xuất kinh doanh. Hợp tác xã là tổ chức kinh tế tập thể đồng sở hữu, có ít nhất là 7 thành viên và có tư cách pháp nhân. Đặc điểm của hợp tác xã thứ nhất là có hình thức sở hữu tập thể. Thứ hai là các thành viên có những nhu cầu chung trong sản xuất kinh doanh. Và thứ ba là có vị trí, vai trò bình đẳng, có quyền nghĩa vụ, trách nhiệm như nhau trong quản lý hợp tác xã. Tiếp theo là liên hiệp hợp tác xã. Liên hiệp hợp tác xã là tổ chức kinh tế tập thể đồng sở hữu, có tư cách pháp nhân và do ít nhất là 4 hợp tác xã tự nguyện thành lập và hợp tác tương trợ lẫn nhau trong hoạt động sản xuất và kinh doanh. Đặc điểm của liên hiệp hợp tác xã thứ nhất là có hình thức sở hữu tập thể đồng sở hữu. Thứ hai là có tư cách pháp nhân. Thứ ba là các hợp tác xã thành viên tự chủ, tự chịu trách nhiệm, bình đẳng và dân chủ trong quản lý. Loại hình doanh nghiệp tư nhân là do một cá nhân làm chủ, không có tư cách pháp nhân và tài sản không tách bạch tài sản của chủ doanh nghiệp với tài sản của doanh nghiệp. Loại hình doanh nghiệp công ty hợp danh có ít nhất 2 thành viên là chủ sở hữu chung, chịu trách nhiệm về các khoản nợ của công ty trong phạm vi vốn đã cam kết góp vào công ty. Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do một tổ chức hoặc một cá nhân làm chủ sở hữu, chịu trách nhiệm về các khoản nợ và tài sản khác của công ty trong phạm vi vốn điều lệ của công ty. Loại hình công ty trách nhiệm 2 thành viên trở lên, thành viên có thể là tổ chức hoặc là cá nhân, không quá 50 người, có tư cách pháp nhân và không được phát hành cổ đông để huy động vốn. Loại hình công ty cổ phần do nhiều người góp vốn, vốn điều lệ chia thành nhiều phần bằng nhau
Người góp vốn đó gọi là cổ đông. Cơ quan tối cao là đại hội đồng cổ đông. Doanh nghiệp nhà nước là do nhà nước thành lập hoặc là tham gia thành lập, có trên 50% vốn điều lệ và là chủ sở hữu. Doanh nghiệp nhà nước có tư cách pháp nhân. Trên đây là toàn bộ nội dung của bài 7, sản xuất kinh doanh và các mô hình sản xuất kinh doanh. Nếu còn nội dung nào chưa hiểu rõ, các bạn có thể để lại bình luận phía dưới. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những nội dung sau.